បាទជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនដែលមកកាន់កេន YouTube របស់ទិនទិវីខ្មែរថ្ងៃនេះទិនទិវីខ្មែរបានមកដល់វត្តភ្នំបាត់នៅឯវត្តឡើយខេត្តព្រះតាប៉ាំងវត្តភ្នំបាត់ Hello cô chú anh chị và các bạn đã đến với kênh Thình TV Khmer. Hôm nay em đã đến chùa Ô ở Hòa Lợi, tỉnh Trà Vinh, lễ cầu an ở chùa Ô. Bạn nâng hơi cầm giặt vọt ô cà đà cầm giặt ròm vọt ô cà đà lên bằng he bằng cầm san sọc nầu vọt nó nôm bắt
Vậy thôi Thình TV Khmer xin dừng clip tại đây ha. Bye cả nhà, chúc cả nhà một ngày thật nhiều niềm vui và sức khỏe, thành công trong công việc ha. Bye cả nhà.